Chào các bạn, ở video ngày hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái cách làm mờ lám, mờ tàn nhang và xóa sạch các nếp nhăn. Nguyên liệu của chúng ta ngày hôm nay sẽ có dưa chuột các bạn. Tôi chỉ cần một mẩu dưa chuột như thế này. Các bạn hãy gọt vỏ. Các bạn hãy bào nhỏ dưa chuột. Đây chúng ta đã có dưa chuột bào mỏng. Các bạn hãy chuẩn bị một cái bát, lọc lấy nước. Vậy là chúng ta đã có nước cốt của dưa leo nhé các bạn nhé. Các bạn cho thêm một thìa sữa chua không đường. Chúng tôi cần một thìa bột yến mạch, 1/4 muỗng nghệ. Các bạn trộn đều hỗn hợp này lên nha. Chúng tôi cần thêm một thìa bột ngô. Chúng tôi cần thêm một thìa dầu dừa. Rồi, chúng ta trộn đều hỗn hợp. Vậy là chúng ta đã có một cái bát hỗn hợp để đắp mặt. Các bạn đảo cho đến khi hỗn hợp được một dạng như thế này là chúng ta đã đạt. Các bạn hãy làm sạch vùng da mặt của chúng ta và sau đó chúng ta cho hỗn hợp này lên. Chúng ta đắp mặt và để nguyên như thế này 30 phút. Sau đó chúng ta hãy rửa lại bằng nước ấm. Chúc các bạn thành công!